Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay lại với chương trình Defamation and the Law. Trong video này và hai video sau, mình và Mikkel sẽ chia sẻ với các bạn một số thông tin về một mảng luật nữa trong ngành luật trách nhiệm ngoài hợp đồng tort law, và cái mảng luật này liên quan đến những cái hành vi nói xấu người khác hay làm hạ uy tín của người khác, gọi là defamation actions. Mình sẽ mời em bắt đầu. Hello everyone and welcome back. To continue on the topic of tort law, I would like to focus the next few videos on defamation. As I mentioned in a previous video, in Victoria, the Charter of Human Rights and Responsibilities Act from 2006 protects and promotes the freedom of expression. But with the freedom of expression also comes responsibilities and boundaries. That is, we do not have the right to say whatever we think about other people, especially if what we say is untrue and lowers the reputation of others. So, to counter the freedom of expression and balance it out, the law of defamation protects individuals against material that could be harmful to their reputation. In short, the law of defamation means that if you say something untrue and lowers the reputation of other people, you may be liable to them for defamation. Cảm ơn Mip. Như vậy về tổng thể thì như em Mip có nói trong một vài video trước ấy, là ở bang Victoria trong cái bản hiến chương nhân quyền ấy, thì người ta bảo vệ cái quyền tự do ngôn luận, freedom of expression. Thế nhưng mà tự do ngôn luận không có nghĩa là muốn nói gì thì nói, mà vẫn phải có trách nhiệm và có cái hạn chế của nó. Tức là nếu như mình nói điều gì đó không đúng sự thật và làm ảnh hưởng đến uy tín của người khác, thì cái việc đó có thể gây ra trách nhiệm trong cái lĩnh vực pháp luật về defamation. Tóm lại, luật về defamation có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu như mình nói một điều gì đó không đúng sự thật và làm hạ uy tín của người khác, thì mình có thể phải chịu trách nhiệm về việc đó. So, in today's video, I will establish the elements of defamation, or what the plaintiff has to prove in a defamation case in order to be successful. The four elements are: the statement was untrue, the statement contains identification of the plaintiff, the statement was publicated, the statement is defamatory or harmful. To better remember the elements of defamation, I like to think of the acronym unicorns invade people's hearts for untrue, identification, publication, and harm. Như vậy là để một cái người mà có thể kiện được một người khác theo cái luật về defamation ấy, thì cần phải xác lập được 4 cái thành tố. Cái thành tố thứ nhất là cái câu nói đó, cái lời nói đó nó phải là không đúng sự thật, untrue. Thứ hai là cái câu nói đó nó phải xác định, nó phải hướng tới, nó phải xác định được cái đối tượng của người bị nói xấu. Ở đây tức là cái người đi kiện ấy, người bị nói xấu. Thứ ba là cái lời nói đó nó đã phải được công bố ra ngoài, nó phải được truyền đến cho một bên thứ ba nào đó. Và cuối cùng là cái lời nói đó nó phải làm hạ cái uy tín, ảnh hưởng xấu đến uy tín của một người khác. Đấy, defamatory or harmful. Thì bây giờ em sẽ đi vào từng chi tiết hơn của từng cái thành tố một. Mời Mip. To start, the first element of defamation is that the statement was untrue. The plaintiff cannot claim to be defamed if the statement by the defendant was even substantially true. Thì cái thành tố yêu cầu đầu tiên ấy, là cái lời nói đó nó phải không đúng sự thật, untrue. Thì một người không thể nào đi kiện một người khác theo cái luật về defamation nếu như cái câu nói của người khác đó về cơ bản nó là đúng sự thật. The second element of defamation is that the statement contains identification for the plaintiff. The plaintiff must prove that they are the person who the defendant was referring to in the defamatory statement. This doesn't have to be direct identification by name, as it may be sufficient to prove that the audience of the statement could reasonably conclude that it was about the plaintiff. For example, I could write a defamatory statement and refer to the President of the United States, which does not name anyone specifically, but the audience will know who I'm talking about. Cái thành tố thứ hai ấy, là cái lời nói xấu đó nó phải chỉ rõ cái danh tính của cái người bị nói xấu. Và sau này khi đi kiện ấy, thì cái bên nguyên đơn phải chứng minh được rằng là cái câu nói xấu đó nó ngụ ý, nó hàm ý nói về mình. Không nhất thiết là phải nói rõ tên tuổi người đó, mà có thể nói một cách chung chung thôi, nhưng mà nếu trong khung cảnh chung đó mọi người nghe được, đọc được đều hiểu rằng là nó hàm ý chỉ về một người cụ thể là đủ. Chẳng hạn như là nói xấu về
tổng thống Mỹ chẳng hạn. Không nêu tên nhưng mà nói điều đó thì ám chỉ, mọi người đều hiểu là ám chỉ ai. Hay là nói về chủ tịch của một tỉnh nào đó chẳng hạn, thì mặc dù không nêu tên nhưng đều có thể được hàm ý là một người cụ thể nào đó. The third element of defamation is that the statement was publicized. The plaintiff must prove that the statement was communicated to a third party by the defendant. The publication could be verbal or in writing, though defamation is normally in the form of written articles. This includes news articles, letters, books, and posts on social media. Mình xin lỗi bạn chó Phoebe, mình muốn tham gia vào câu chuyện. Cái thành tố thứ ba trong một cái vụ kiện về defamation là cái lời nói đó nó phải đã được công bố ra ngoài, publicized, cho một bên thứ ba nào đó. Ngoài bên nguyên đơn plaintiff và bên bị đơn defendant thì một bên thứ ba nào đó đã tiếp cận được thông tin đó. Nó có thể thông tin đó, cái việc mà thông báo đó nó có thể bằng lời nói hoặc là bằng văn bản. Thông thường những cái vụ kiện về defamation thì thông thường được dựa trên những cái văn bản đã được viết ra trong sách báo, thư từ, hay là chủ yếu nhất là trong những cái post ở trên mạng xã hội. The final element of defamation is that the statement was defamatory and lowered the plaintiff's reputation or caused them harm. This means the plaintiff was exposed to ridicule, contempt, or hatred. The plaintiff must prove that their reputation has been damaged by the publication of the defendant's statement, whether or not the defendant intended to defame the plaintiff. Cái thành tố cuối cùng trong một vụ kiện defamation mà bên nguyên đơn phải chứng minh là cái lời nói đó nó có cái hệ quả là ảnh hưởng xấu đến uy tín của cái người bị nói xấu, gây cho họ cái thiệt hại. Và tức là gì? Tức là cái người bị nói xấu, cái người đi kiện, người plaintiff đó bị cộng đồng chê cười, bị khinh rẻ, nhiều khi còn bị ghét bỏ, và như vậy là đã phải chịu cái thiệt hại do những cái lời nói của cái người bị đơn đã được công bố ra, cho dù bị đơn có chủ ý hay là không chủ ý. To demonstrate how the law of defamation may work, let me tell you about the case of Mikkel v. Farley from 2013 in the New South Wales District Court. In this case, a former student and 20-year-old Andrew Farley posted a series of defamatory statements to Twitter and Facebook. The court found that the effect of the publication on the plaintiff was devastating. She had to take sick leave and only return to work on a limited basis. Farley was ordered to pay the teacher $105,000 in damages, and the judge mentioned that when defamatory publications are made on social media, it is common knowledge that they spread, and that their evil lies in the grapevine effect that stems from the use of this type of communication. Để minh họa cho cái bài này thì mình và Mip muốn kể cho bạn nghe cái ví dụ của một cái vụ thực tế xảy ra, là vụ Mikkel and Farley năm 2013 ở tòa cấp trung của bang New South Wales. Trong vụ này thì có một cái người thanh niên trẻ tuổi tên là Andrew Farley, 20 tuổi, và đã từng là học sinh của một người giáo viên. Và sau đó thì cái anh Farley này, anh ấy lên Twitter và Facebook và đăng tải một loạt những cái lời nói ảnh hưởng xấu đến uy tín của người giáo viên đó. Và sau đó thì cái cô giáo viên đó bị rất là ảnh hưởng tâm lý nặng nề từ những cái lời nói đó, và cô ấy phải nghỉ ốm, và sau đó đi làm thất thường, không đi làm thường xuyên như ngày xưa được nữa. Và cô ấy kiện cái anh thanh niên này, cái bà giáo viên đó kiện anh thanh niên Farley này, và cuối cùng là tòa đã đồng ý, và tòa đã bắt buộc anh Farley này phải trả cho cô giáo viên đó số tiền bồi thường thiệt hại là 105.000 đô la. Và vị thẩm phán có nói rằng là những cái đăng tải trên mạng xã hội mà có gây uy tín đến người khác như vậy thì nó được lan truyền rất là nhanh, và đấy là cái hệ quả rất là ghê gớm của việc sử dụng những cái dạng thông tin như vậy trên mạng xã hội. In conclusion, for a plaintiff to succeed in a defamation claim, they need to prove that the defendant's statement was untrue, that the statement identified the plaintiff or alluded to the plaintiff's identity enough for the audience to know who the statement is addressing, that the statement was publicized to a third party, and
that the statement was defamatory and lowers the plaintiff's reputation. Như vậy trong cái bài này để tổng kết lại thì mình và Emip muốn giới thiệu chung với các bạn về một cái mảng luật về defamation có thể giúp cho một bên kiện một bên khác khi cái bên khác đó có những cái lời nói không đúng sự thật và ảnh hưởng đến cái uy tín của một người. Và để mà làm được điều đó thì cái người đi kiện phải chứng tỏ được 4 cái thành tố như mình nói. Đầu tiên là cái lời nói đó nó phải không đúng sự thật. Thứ hai là cái lời nói đó nó xác định cái danh tính của người bị nói xấu. Thứ ba là cái lời nói đó đã được công bố ra ngoài trong bên thứ ba, và cuối cùng là cái lời nói đó nó có hệ quả là ảnh hưởng đến uy tín của cái người bị nói xấu. And finally, one thing you may find interesting is that in Australia, while small companies with less than 10 employees can sue for defamation, bigger companies cannot use the law of defamation to protect their reputation. Và cuối cùng để kết thúc cái bài này thì mình và Mip chỉ đưa ra một cái có thể các bạn thấy thú vị là ở Úc ấy, thì một công ty nhỏ có dưới 10 người nhân viên thì có thể kiện theo luật defamation, kiện với cái người nào đó nói xấu mình. Nhưng những công ty lớn thì lại không được dùng cái luật này. Đấy là một cái nét đặc biệt ở trong luật về defamation của Úc. Chúng mình xin kết thúc cái bài này ở đây. Trong 2 bài video tới chúng mình sẽ quay trở lại cái đề tài này. Hy vọng đã cung cấp một số thông tin chung và một số từ vựng có thể giúp các bạn phần nào trong khi các bạn nghiên cứu hoặc học về mảng luật defamation ở common law. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những video sau của Daddy Son and the Law. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Bye bye.